chị quay lại với Nắng cho Tây Nguyên TV nhá, lại là nông dân Tây Nguyên đây các bạn chị ơi. Thì trước mắt các bạn chị làm cái dàn diễn viên sầu riêng đông con này, và cái số lượng trái ở dưới tầng dưới rất là nhiều, và cái sự cạnh tranh dinh dưỡng nó đã bị cạnh tranh dinh dưỡng, và những trái to trái nhỏ nó giật méo rất nhiều. Có một số trái thì tròn đẹp, số trái ra sau thì cũng tạm tạm, nhưng mà thấy cái lượng trái ở trên gai của nó thì thấy nó kiểu nó hơi nhăn nheo, và cảm giác như là nó bị thiếu chất dinh dưỡng nhá. Có một số trong thì nó đã bị hút teo mất cái cành luôn. Thì em mấy đợt đầu thì em toàn bỏ số 3 số 15 không á chị, thì sợ là nó dư đạm về mùa mưa nên là bỏ 3 số 15 cân bằng. Thì rốt cuộc là khả năng là nó lại thiếu dinh dưỡng, nó cạnh tranh dinh dưỡng thì những trái nó giật méo lung tung hết, trái to trái nhỏ, mà cảm thấy là cái trái đợt này nó kiểu chậm phát triển, không phát triển không chị, không phát triển. Nên là bây giờ đợt này thì quyết định là sẽ tăng cường cho nó 3 số 16 thử coi thế nào. Tại vì cái sầu riêng bên là giai đoạn bên nước rút rồi, giai đoạn bây giờ như này, trái này bị hở này, hở vú này. Giai đoạn bây giờ là giai đoạn tầm 101, 120 đến 130 ngày rồi, mà do cái sầu riêng nó không đều nhá, nên là nó bị lung tung hết. Nên là bây giờ không biết bỏ cái pha số đợt này bỏ 3 số 16 thì nó liệu có ổn không. Nếu các anh chị nào có kinh nghiệm thì bình luận và cùng cải thiện cái vườn, coi bỏ 3 số 16 nó có hiệu quả không, hay là nó lại phản tác dụng nhá. Đây có một số là bị nấm này, đấy, nấm chấm chấm đen đen này. Trên kia có con trái, trên kia nó cũng bị nhá. Và một số vừa rồi mình phát đất này, phát cỏ nó chỉ đất này. Hiện tại đất đang bám trên cái trái này. Vừa rồi em cũng xịt thuốc dưỡng cho nó, để xịt cố tình là xịt cho những cái đất này nó rớt đi cho nó đỡ nấm. Nhưng mà rút cuộc xịt vẫn không hết được này, nó vẫn đang bám dưới cơ dưới này. Mà cái đất dưới này lên nhiều khi là nó tha nấm lên, là cái trái nó dễ bị nấm nhá. Đấy, các chị nhìn thêm một cành nhỏ xí như này, 2, 4, 5 trái. Đấy, cạnh chân dinh dưỡng nó hút cái cành này ngoài đọt này. Đấy, bắt đầu là có sự đào thải và rụng này, rụng lá, thiếu dinh dưỡng nên hút. Nhiều khi là cành này có khi là rụng cành này, chết cành này luôn. Nên là bây giờ em sẽ quyết định là tăng cường thêm 3 số 16. Thì nhiều người có ý là bây giờ giai đoạn này chỉ có bỏ 3 số phân 12, 12, 18 để cho nó tăng kali lên để làm cơm. Nhưng mà thời điểm này cái trái mình nó xấu quá, với lại nó bị méo mó rất nhiều, đồng thời cái trái nó kiểu nó hơi vàng vàng nữa. Mình quyết định là tăng cường phần 3 số 16 để cho coi nó có thể cải thiện được tí nào cho trái nó ổn hơn không. Đạm tổng hợp 16 này, lân hữu cơ hữu hiệu này là 16 này, kali là 16 này. Đấy. Thì còn riêng về phần vườn của em thì em đang thí nghiệm, và đồng thời thì các anh chị cũng quan sát cái dàn đọt ở trên là vừa rồi là bị nhện đỏ nó tấn công, dây săn tấn công nữa, nó đốt cho cái đọt là queo hết luôn. Đấy, đọt không phát triển giống mình, đốt đọt luôn. Và cái bộ lá thì cảm giác bộ lá nó kiểu kém, không phát triển, nó bị vàng, nó bị đốm. Đấy, nên là bây giờ quyết định là tăng cường thêm cái hàm lượng phân 3 số 16 này để cho nó có thể cải thiện được. Thì còn riêng về cái sầu riêng tơ thì lá nó cực kỳ xanh rồi. Đấy, lá xanh đen luôn. Và những cái tiêu thì năm nay thì thấy trái cực kỳ nhiều luôn, cái chuỗi nó dài, chuỗi nó kéo rất dài luôn. Và bây giờ thì sẵn cái phân 3 số 16 này thì em cũng quyết định sẽ bỏ luôn cho mấy cái tiêu luôn nhá. Đợt trước cũng bỏ 3 số 15 cũng bỏ cho tiêu. Nói chung là cho nó ăn ké lẫn nhau luôn, để cho nó hấp thu dinh dưỡng để nó nuôi những cái quả, những cái trái này để cho đậu được nhiều này. Nhưng vừa rồi là sợ là mưa nhiều nên nó sẽ bị trôi những cái lượng phấn đi, thì trái nó sẽ bị tăng cưa. Hy vọng không biết nó có răng cưa không, nhưng mà chuỗi năm nay thì nó cực kỳ dài này, anh chị thấy không? Đấy, chuỗi nó dài không? Mà trái này, như trái này bây giờ là nằm cái kẽ lá nó che nữa, thì hiện tại là cái trái này trái vẫn tương đối là đều, nhưng nó không bị răng cưa này, không răng cưa mấy nhá. Nên là hy vọng cái dàn tán lá nó phủ thì nó đỡ ảnh hưởng đến nước, thì nó sẽ đều trái để đỡ răng cưa này. Anh chị cũng quan sát từ dưới lên trên này. Đấy, trái này. Đấy, cái lượng trái nó chuỗi dài. Đấy, cây này vừa rồi cột thì đọt bắt đầu là chuẩn bị phóng ra này. Bắt đầu có hiện tượng rây xanh này, nó cắn vào bộ cân cứng này, chích hút này, queo đọt chưa, đọt queo lại luôn.
bắt đầu tới là sẽ xong cái đợt bỏ phân này và sẽ xịt cho nó một đợt thuốc sâu bảo vệ cho những cái trái luôn nhé. Cái trái tiêu mới ra là bảo vệ cho nó khỏi chết hút cái bông luôn để cho nó phát triển. Còn cái vấn đề tiếp theo mà nó xảy ra cái gì khi mình bỏ những cái bỏ phân này vào thời điểm này thì các bác anh chị cùng chờ đón xem tiếp theo, xem nó có xảy ra chuyện gì không, nó có ảnh hưởng gì không nhé. Rồi nó liệu bỏ phân này nó có ảnh hưởng đến cái cơm, làm cơm hay không đấy. Nhưng bây giờ thì cái giai đoạn này có một số là đi tầm 120-130 ngày là có một số vườn là đã rụng trái rồi, rụng cho chín rồi. Đấy, nó không đều nhé, nó lắc lắc lung tung. Là mình cố gắng kéo thêm thời gian cho thêm dài thêm một xíu nữa, tại vì thời điểm bây giờ là như Trung Quốc đang còn đóng cửa hay là trừng lại mua, giá sầu riêng bây giờ đang còn sụt, giảm rất mạnh, nên là cũng hy vọng sẽ kéo thêm một thời gian để cho nó trái to thêm, và đồng thời nó chậm cái sự giai đoạn lên cơm và phát triển trái, để hy vọng rằng giá nó sẽ lên nhích lên một xí để mình có thể bán nó có lợi nhuận hơn nhé. Đấy, sẵn trời đang còn nắng nên là để chiều mát mát bắt đầu em mới rải cái phân để cho nó ngấm. Nếu đêm mà nó rạ ra, đêm nó mưa thì tốt, mà không mưa thì sáng mai mình rạ phân mình sẽ tưới nhé. Thì em đang ở trên cao này, sẵn đã chặt những cái gòn nó nằm ở trên cái đọt tiêu anh chị, nó cao quá nên là chặt đi. Đấy, chặt thì nó thấp, nó khỏi che cái tán tuổi tiêu phía trên để cho tiêu nó phát triển nhá. Sẵn đây thì các anh chị cũng quan sát luôn cái dàn viên điện tử sầu riêng đông con này, nhìn từ trên cao này. Đấy, bao quát từ trên cao. Đấy, lá thì về chiều này nắng hấp thụ ánh sáng nên là nó đang còn tươi tịnh này. Bắt đầu về hơi chiều thì nữa là nó sẽ ngủ và đồng thời thì nó sẽ héo nhá. Nó chỉ những cái đọt cây gòn ở phía trên này. Trước là có chú hàng xóm bên kia thì ông sang ông giật, nhưng mà lâu nay làm cái bờ rào đã khóa cửa rồi ông sang được, nên là cái gòn này nó bây giờ nó tốt đó, nó tốt này, nên buộc mình phải phát xuống để cho nó hạ thấp xuống cho một xí, chứ bây giờ nó không có là để càng ngày nó càng lên cao, mà lên cao thì sau này mình hái cũng mệt, mà mình giật cây giật đồ cũng mệt nhá. Đấy, trên này sầu riêng này gần này. Đấy, đã chưa? Bao quát từ trên cao, quay thật chậm để bắt được đồn nét và các anh chị cùng quan sát hết dàn nhịp viên điện tử sầu riêng này. Đấy, đây kia là của hàng xóm này. Đấy, nhưng mà cây cối nó che hết rồi, không thấy được, nên là làm bây giờ quyết phải chen lẫn vô những cái cây này cái kia một xí các anh chị. Đôi lúc sầu riêng mà nó có thất thế thì nữa thì đang còn cây tiêu, vẫn đang còn cà phê này, thì kiếm được ít nguồn lực từ cây này cây kia. Nhiều khi sầu riêng mà nó xuống giá xuống sâu quá thì cũng gay go. Đấy, còn lại là cây tiêu là nó có cái gòn là nó có cái nước, thì khi cái rễ tiêu nó bám vào, nó hút vào thì nó làm độ mát về mùa khô thì tiêu nó cũng sẽ hút được nước cây gòn ra, thì nó vẫn có cái sự tươi, nó ít khi bị héo hơn. Đồng thời thì cây gòn nó đỡ nấm bệnh hơn cái trụ si là vì mùa khô là nóng nắng này, thì rồi các cái nấm bệnh nó nằm ở trong trụ si rất nhiều, mà thấy nhiều người ở khu vực xung quanh đây rồi trồng trụ si là hầu hết là được 2 năm là tiêu nó rụng, nó tự động nó chết hết. Còn những cái sống này thì nó vẫn có, nhưng mà nó chết thỉnh thoảng hơn, nó đỡ chết hơn các anh chị. Và đồng thời những cái tiêu này thì tính ra là nó vẫn làm khỏe hơn sầu riêng rất nhiều. Nếu giá thời điểm này cao này, và xịt thì một năm xịt nó được vài lần. Đấy, nhất khi mà làm bông, kích bông này, rồi xịt thuốc sâu cho nó một hai đợt khi bắt đầu là làm hoa làm bông. Sau này lớn thì có xịt không xịt nữa thì thôi, đấy, trái nó vẫn cứ ok, nó đỡ độc hại hơn sầu riêng rất nhiều. Nên là nếu mà làm tiêu mà không chết thì mình làm có diện tích mình sẽ chen lẫn vài hàng, một hàng tiêu, ví dụ là một hàng sầu riêng đấy, cắt khoảng là vừa chắn gió này, đảm bảo cho gió nó khỏi làm hư hại nhau như mấy cái cây đó, nhờ những cái tiêu xung quanh nó vây nó cái tán không bị đã táp theo miếng mặt trời mọc, giống như của ông già trên đó, của già em trên nó bị táp mất một nửa mặt hướng mặt trời mọc nhá, cây nó bị hư, cây mất một bên. Còn như đây là cái tán thấy tương đối là tròn đều đẹp.
tán đẹp, nên nó có sự chắn gió của những cái tiêu cây gòn là cực kỳ ok luôn. Mình kết hợp cả hai thứ lại với nhau thì nó sẽ hiệu quả kinh tế, nó với lại nó bảo vệ cây mình nó tốt hơn rất nhiều. Đấy. Em tiếp tục phát và chặt nhé, thì nó đến mát mát trời sẽ tiến hành sẽ bỏ phân. Đây, các bạn chỉ cùng quan sát phía trên xa xa kia là có những đám mây mưa, vì nó đã mưa to rồi các chị. Đó, hy vọng gió thì gió xuôi về đây thì nó sẽ đưa cái cơn mưa xuống về đây nhá. Bây giờ em sẽ xuống tranh thủ và em bỏ phân cho nó. Hy vọng cơn mưa nó kéo đến và nó mưa cho mình. Đấy, mưa cho tan phân đỡ phải tưới nhá. Đấy, vừa phát vừa căn mưa luôn. Đấy, bao quát phía trên cao, các bạn chỉ quan sát. Đấy, nhìn những cái sâu điên đã chưa? Xanh biếc luôn. Đấy. Phía trên kia những cái gòn cao quá, cũng không tới luôn. Đấy, bây giờ tranh thủ đón mưa các chị. Hy vọng cơn bức, cái đang bức trời này nó sẽ mưa. Đêm qua thì cũng có một trận mưa rồi nhưng mà cũng vừa vừa. Nên em quạng thì bỏ, nhưng mà rốt cuộc là chưa bỏ được, cái là chợt mất một cơn mưa rồi. Nên hôm nay bỏ. Nếu mà ngày mai không mưa thì sẽ tiến hành tưới cho nó các chị. Đây này mở có hai đầu nhé, một đầu mở ra rút ra được, còn một đầu không. Thời kỳ này là thời kỳ đáng lẽ nếu mà trái như đẹp như ở vườn nhà là trái tròn và tương đối là to và đẹp rồi thì cũng không cần bỏ phân này nữa. Nếu có bỏ thì bỏ một ít mồi cho nó có cái dinh dưỡng để nó hấp thụ, để nó nói thôi. Bây giờ mà bỏ nhiều là sợ trái nó bị gai. Còn ở đây trái nhỏ quá nên là vào cái cuống nhìn thấy cái da nó hơi teo teo, nó chưa có phần gai, chúng tôi là dạng như hàng quá khổ là mình không dám bỏ. Nên bây giờ thì nó đang nhỏ nên là cũng bỏ đại thử coi thế nào, cái gì cũng phải thử nghiệm. Ra từ được đầu tiên mà mình bỏ bước vào làm bông xong, làm trái nhỏ nhỏ như quả trứng gà rồi thì mình bỏ những loại phân hàm lượng đạm cao, ví dụ như là 20 10, những loại hàm lượng cao để cho nó kích thích cho nó cái trái nó phát triển, nó chạy học chạy đồ cho nó tròn nó đẹp, thì từ đầu luôn thì nó ok hơn. Nhưng cái giai đoạn đầu thì em bỏ cái phân cũng phân dư từ đợt trước bỏ, nên là cũng tận dụng bỏ, nên là cũng không nắm được cái phân trong nó hàm lượng đạm như thế nào. Rồi đợt sau này thì lại bỏ toàn là cái bỏ phân 3 số 15 không, nên hàm lượng đạm nó vẫn ít. Nên sự chạy trái, trái nó lại bỏ trên một cây nó là nhiều quá. Ví dụ như bỏ cây 20-30 trái thì nó đây có cây được 40 trái, mà cây mình cái cây đang nhỏ nên là bỏ nhiều trái quá mà lại phân bỏ ít quá nên là không đủ để nuôi. Cái dàn lá bên ngoài là bị nhện đỏ tấn công, nó bạc nữa. Vừa rồi định kéo thêm một cây đọt cho nó khỏe cây, mà rốt cuộc là lại trúng rầy xanh nó bục sạch luôn, giống cháy đốt đọt luôn. Đấy, hôm nay thì sẽ tăng cường cho nó thêm coi như thế nào. Một vốc tương này thì có tầm 2 đến 3 lạng. Đấy. Vỏ ngoài tàn lá nha các chị.
Bây giờ tăng cho thêm một xí coi nhân nó như thế nào. Bỏ cho tiêu luôn, cà luôn, chăm sóc mấy cái cà, vất được cà luôn quá chị. Đấy, những cái tiêu thì mình bỏ xa gốc ra. Tiêu ăn, cà ăn, bỏ. Hy vọng nó sẽ mưa. Rải tung đều các gốc luôn. Bây giờ em cũng đã bỏ phân cho nó xong rồi các anh chị. Đây, hàm lượng phân được rải đều ở toàn bộ cái khu vực từ gần trong gốc, cắt trong gốc 1 mét trở ra ngoài này thì nó có những cái rễ nó ăn ở ngoài tán lá này rồi, thì mình bỏ phải vụ đều như thế thì ở trong thì có đôi cái rễ nó cũng sẽ ăn luôn. Đấy, cái màu này, màu trái nó cực kỳ xấu nhá. Đấy, nó không được xanh, nó kiểu nó bạc bạc, nó thiếu cái độ bóng. Như cây này thì trái nó cũng đang còn tạm tạm một xí đấy, cho nó ít trái nên là nó khỏe hơn. Đây, cái bộ lá như chán không? Đấy, bộ lá này nó không có cái chất diệp lục để mà nó nuôi được dinh dưỡng vào trong trái, nên là trái nó buộc phải méo thôi. Đấy, cành này cũng chưa cột được này, thì nó đu không biết có gãy không. Đấy, vẫn chỉ cùng quan sát qua một vòng cái dàn diễn viên điện tử sầu riêng này. Rồi em sẽ về nhà, em còn một ít phân em sẽ mồi cho mấy cây ở sầu riêng ở nhà luôn. Rồi các bạn chỉ cùng quan sát xem cái sầu riêng nhà em trước bị nấm 3 trái, nấm cuống, bây giờ thì nó có hiện tượng nấm được không nhá. Đây, nhìn trái xấu chưa. Đó, hy vọng rằng cái đợt phân này bỏ thì nó sẽ hấp thụ và đồng thời thì nó sẽ to thêm một trái thêm một chút nữa, chứ thấy cái tình hình gai nó vẫn có hiện tượng một đôi trái là nó vẫn bị bể gai nha các bác chị. Nhưng mà bây giờ phải chấp nhận đánh đổi thử nghiệm coi, chứ nhìn cái trái nó chậm quá. Lâu nay đúng ra cái trái này là phải phát triển to lắm rồi, nhưng mà vườn trên ông già của em là sẽ sâu, mà bây giờ trái nó tròn mà đẹp, mỗi tội có một chút nấm kim châm gì thôi, nhưng mà trái nó chạy tròn cực kỳ đẹp luôn. Đấy. Còn trái này, những trái trên cao là nó chạy to tròn đẹp lắm, mà bây giờ nó cũng giật méo lung tung hết này. Nhìn cái mẫu nó tương đối là xấu. Đấy. Với lại cái số lượng cây của mình như thế này mà mình để cũng hơi nhiều trái nữa, làm dụng để hơi nhiều trái. Thứ nhất
Thứ hai là trên một cành mà bỏ rất nhiều trái nữa, nên là nó là cạnh tranh dinh dưỡng. Đấy, những trái này trước đây cũng tròn lắm mà bây giờ này nó méo mó hết. Có cái trái này nó bị nấm đây, nhưng mà em đã xử lý rồi, bây giờ lâu nay nằm nguyên si, nó không bị lây lan nữa, cho chèn cái miếng xốp vào nhưng mà chị. Còn bây giờ là bắt đầu nó có những hiện tượng này, đó, nấm hơi đen đen một xíu. Vừa rồi mới xịt nấm xong, bây giờ chuẩn bị tới là quay một đợt thuốc bảo vệ thực vật xong là sẽ quay lại tiếp tục xử lý nấm nhé. Thuốc nấm vừa rồi mua một phi 200 lít mà mới xịt được 100 lít thôi, còn 100 lít nữa thì bữa sau lại tiếp tục pha và xịt tiếp, xịt xử lý cho sầu riêng tiếp. Hy vọng rằng là nó đừng có bị nấm, để những trái này có thể phát triển tròn thêm một xí nữa cho nó đẹp màu mã. Đấy, thì vừa rồi em cũng đã cách đây 2 ngày thì cũng đã chia sẻ với anh chị một video về cái xịt humic với các chất dinh dưỡng trực tiếp vào lá, vào đất của nó. Thì humic thì nó sẽ kích rễ nó để nó sẽ phát triển mạnh ra. Thì sau 2 ngày thì bây giờ em tiến hành em sẽ bỏ phân. Thì sau này rễ nó sẽ kích hoạt rễ mới ra, thì sẵn phân mình bỏ xuống thì hy vọng rằng nó sẽ phát triển. Đấy, cái gai này đang còn nhọn hoắt này, đang còn tép lép gai thì chưa các chị. Nên là mình cho tăng cường vào để cho nó phình gai ra thêm một xí. Như thế mà vẫn có một số hiện tượng là vẫn bị gai này. Đó. Còn sau cái đợt này bỏ phân này mà nếu mà nó mà bị gai thì cũng đành chấp nhận để mà rút kinh nghiệm sang năm mà làm nhá. Đấy. Nói chung cũng cần học hỏi rất nhiều, học trên mạng xã hội này, rồi đúc rút từ những người có kinh nghiệm. Nhiều người họ có kinh nghiệm chứ chưa chắc gì họ đã bày cho mình để mình làm đâu. Nên là mình phải học hỏi, học lén, học qua mạng xã hội, rồi tự đúc rút ra. Đấy, tự đúc ra những cái kinh nghiệm mà mình có thể sau này mình áp dụng vào nó hiệu quả. Những trái này nó trước nó dài lắm, sợ là nó dài trái nó không em rút cuộc bây giờ là thành nó phình không đều luôn. Đấy, nợ gọc không đều. Đấy, bao quát cho anh chị cũng nắm qua một vòng trước khi bón phân, và sau thời gian nữa khi bón phân xong thì nó sẽ như thế nào, nó có sự thay đổi hay không, màu trái nó có sẽ lên xanh bóng hơn hay không, và trái nó có bị bể gai không, ảnh hưởng gì đến cơm không. Đấy là một loạt câu hỏi mà chưa có câu trả lời. Đây, hút cho chết đọt luôn thấy không? Đấy, nên là bắt buộc phải tăng cường. Để có hiện tượng là bắt đầu là có cơi đọt đi này. Đấy, những cơi đọt mới bắt đầu muốn hiện tượng đi này, nên là em sẽ tăng cường phân để cho nó không được trái thì nó sẽ được cái bộ lá cho nó khỏe cây nhá. Chứ không đến quá trình tiếp theo mình dưỡng để mình mà làm bông làm trái tiếp theo nữa là cũng mệt mỏi với nó. Đấy, đọt thì không nổi mà đang còn cùn đọt luôn nhá. Đấy, chị cùng quan sát qua một lượt, sau đó thì em sẽ về nhà và em bỏ phân cho nó sau vườn nhà, và đồng thời chia sẻ với anh chị cùng nắm bắt lại coi tình hình mấy cái trái sầu riêng ở nhà nó có vấn đề gì xảy ra so với cách đây mấy ngày bị nấm cuống hay không nhá. Đấy, bây giờ thì em đã có mặt ở nhà và đã bón xong phân cho nó các anh chị. Đối với cái cây này thì còn có 13 trái to nên là em bỏ ít thôi, nhưng bỏ rắc một xí để cho mồi nó có tí phân cho nó dưỡng bộ lá này. Vì đọt nó bắt đầu là chuẩn bị phóng ra này. Đấy, cây nó sung trong nó dư rồi bắt đầu nó đẩy ra đọt nhá. Thì các anh chị cùng quan sát lại xem cái tình hình cái nấm bệnh của nó như thế nào, có vấn đề tiếp theo xảy ra nữa không. Đấy, những trái này quá to rồi nên là bây giờ bỏ phân nhiều là cũng sợ nha, sợ nó bể là không dám bỏ, chỉ có bỏ mồi cho nó thôi. Đấy, những quả ở ngoài là nó quan sát nó cực kỳ to luôn các anh chị, còn ở trong màn hình thì nó hơi nhỏ một xíu, thì không biết nó thu do cái điện thoại nó thu hay sao. Đấy, những cái chỗ cuống dây rụng thì nấm cuống thì hiện tại bây giờ là đã tạm thời là chưa thấy có vấn đề gì xảy ra. Đấy, chưa có vấn đề xảy ra.
Nhìn những trái sầu riêng to tròn đẹp, nhìn đã mắt đó mà chị. Những trái như này thì tầm 4 kg là đạt tiêu chuẩn này. Gai nhím, da xanh này. Đây vẫn có hiện tượng là đôi cái vẫn có bị gai này các chị nhé. Đấy, nên là bỏ phân vào là cũng sợ lắm. Không bỏ phân thì sợ là nó lại thiếu chất. Đấy, bắt đầu dàn đọt đẩy ra này. Nhưng mấy cây bên ngoài này thì trái nhiều hơn nên là em bỏ cái lượng phân nó nhiều hơn một xí, cho là cái phần dần dinh dưỡng rất nhiều nên là mình tăng cường thêm cho nó các bác chị. Hiện tại như cây này thì chưa có vấn đề nấm xảy ra, chỉ có hiện tượng bị gai một xí do là đợt trước là mưa nhiều nhá. Cái phân bón thì nó cũng bỏ giống ngoài kia thôi. Mặt trời bây giờ nó đỏ, nhìn cái màn hình nó đỏ lòm. Với lại là có sóc nó trèo lên trèo xuống đây mà hiện tại bây giờ nó chưa thấy nó tấn công này. Đây nó đọt nó hút này, đọt teo lại không phát triển luôn. Nhưng được lá thì nó xanh hơn. Những cái lá trước mình đã kéo thêm được một cơi này. Đó, lá nhỏ nhưng mà nó xanh nhé, nhỏ nhưng mà xanh. Trước nó vàng nhưng bây giờ nó cũng đã trở lại màu xanh rồi. Những màu xanh của lá như thế này là quá ổn, quá đẹp này. Lượng trái bây giờ quay về tối thì nó màu kiểu nó chuyển sang hơi bạc đỏ đỏ màu cũng chỉ hơi đỏ màu một xíu. Nó cập nhật tình hình thường xuyên luôn, có sự thay đổi gì, diễn biến gì thì cũng chia sẻ với các bạn chị cùng nắm bắt luôn nhé. Vì có nhiều bạn chị coi qua rất nhiều tập phim rồi, nhưng có nhiều bạn chị ngày hôm nay bắt đầu mới coi lần đầu tiên, nên là cũng phải chia sẻ hết rõ để các bạn chị cùng nắm bắt được cái tình hình và những cái trái sầu riêng nó trong vườn nhà có những cây nào, trái như thế nào. Đấy, cùng chia sẻ hết để cho các bạn chị cùng nắm bắt được tình hình nó, sự thay đổi phát triển. Đấy, màu hơi tối một xí, trái cực kỳ đẹp. Cây này là sóc nó vẫn bò lên này, nhưng mà không biết nó có ăn hay không. Da thì nó cực kỳ xanh đấy nhá, màu da các bạn chị nhìn cái vân này. Đấy, cái vân của nó xanh lè luôn. Như làm được đặt như mấy cây này thì ok luôn. Đấy. Mình cũng sẵn ra vườn và bón phân cho nó, rồi đồng thời cũng chia sẻ với bạn chị cùng nắm bắt lại cái tình hình sầu riêng nó phát triển và nấm nó diễn biến như thế nào, đến đâu rồi, để các bạn chị cùng nắm bắt và cùng giải trí. Rất mong sự đóng góp ý kiến và ủng hộ của tất cả các bạn chị nhé. Xin cảm ơn và xin chào. Hẹn gặp lại các bạn chị ở các tập tiếp theo nhé. Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Nang jo tain Awian TV sin cam on Waringuoi da ung ho va dong han chuking gi mwa vue ve han phuk than kong.